Nếu bạn nghĩ Apache hay Black Hawk đã là khổng lồ thì hãy nhìn vào chiếc máy bay này. Với biệt danh là kẻ tạo bão, CH-53E Super Stallion là một trong những chiếc trực thăng vận tải hạng nặng lớn nhất của quân đội Mỹ. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn lắp ráp và review phiên bản móc tỷ lệ 1/35 với hơn 2.000 mảnh. Một thử thách thật sự cho bất kỳ fan quân sự nào. Chào mừng các bạn đã quay trở lại và mình là Khang Rick. Bắt đầu video thôi. Như thường lệ thì mình gửi lời cảm ơn đến Ledrick đã tài trợ sản phẩm cho video review lần này, và mình có để link dưới phần mô tả cho các bạn nào cần tham khảo nhé. Trước tiên thì chúng ta sẽ ngược về quá khứ để tìm hiểu lịch sử phát triển của dòng máy bay này. Tiền thân của CH-53E Super Stallion đó là trực thăng CH-53A Sea Stallion, loại trực thăng siêu tải phục vụ trong thủy quân lục chiến Hoa Kỳ do Sikorsky Aircraft chế tạo. Chiếc CH-53E được sản xuất đã cất cánh lần đầu vào tháng 12 năm 1980. 3 tháng sau, vào tháng 2 năm 1981, Super Stallion chính thức hoạt động trong biên chế quân đội. Thời gian gần đây, phía thủy quân lục chiến đã lên kế hoạch nâng cấp dòng máy bay này lên phiên bản mới hơn với tên chính thức là CH-53K, là King Stallion, trang bị cánh quạt thế hệ mới, buồng lái rộng hơn và tải trọng của trực thăng cũng được tăng hơn đáng kể so với bản cũ. Ok, quay về bộ mô hình của chúng ta thì bộ này được tác giả Dark Designer thiết kế dựa vào chiếc CH-53E Super Stallion ngoài đời. Mô hình này sử dụng toàn bộ gạch bên thứ ba, độ bóng của gạch và màu xám quân đội nhìn rất là đồng đều, không có cảm giác bị lệch màu. Với số lượng gạch 2.192 mảnh, quả là một con số lớn, được nhà sản xuất chia ra các túi theo giai đoạn, tạo ra sự thuận tiện trong việc lắp ráp, không quá là ác mộng đối với mình khi mà phải ngồi phân loại gạch. Các bạn thấy đấy, sách hướng dẫn được in rất là sắc nét và trực quan. Các góc xoay 3D giúp bạn không bị lắp nhầm. Phần tem dán thì quá nhiều, cá nhân mình thì không phải là fan của sticker. Rồi chúng ta bắt đầu lắp thôi. Trong lúc lắp mình thấy phần khung gầm tác giả đã làm rất là dày và chắc chắn vì mô hình rất to, tầm 60 đến 70 cm. Sau khi hoàn thiện, phải đảm bảo rằng cấu trúc của mô hình này phải cực kỳ vững để không bị gãy khi mà cầm hay di chuyển. Tới phần buồng lái và động cơ, với kỹ thuật bố trí gạch rất hay ở mỗi máy bay, sử dụng kỹ thuật cắt khớp nối để tạo độ mượt mà cho kính buồng lái. Lắp 7 lá cánh quạt giống hệt nhau, rất là dài, có hơi lặp lại một chút, nhưng khi gắn vào trục chính cảm giác cực kỳ là phấn khích. Rồi, và cuối cùng chiếc trực thăng đã hoàn thành, cùng ngắm nhìn một vòng nhé. Bây giờ mình sẽ đánh giá mô hình sau khi đã hoàn thiện qua hàng loạt các chức năng xịn sò của nó nhé. Đầu tiên mà mình nói đến là cánh quạt chính và phần cánh đuôi. Với 7 cánh thật sự to và dài, có thể quay tự do linh hoạt. Phần cánh đuôi có 4 cánh cũng xoay rất là mượt mà, và các bạn thấy không, cái phần trung tâm của cánh quạt nè làm rất là chi tiết luôn. Đặc biệt khi tháo chi tiết gạch này ra thì cánh quạt có thể được gấp gọn lại, và phần đuôi cũng được thiết kế để gấp lại được luôn. Đây là tính năng ngoài đời giúp CH-53 tiết kiệm diện tích trên tàu sân bay mà tác giả đã mô phỏng lại hoàn hảo. Tiếp đến chắc chắn phải nói đến phần động cơ cực khủng của chiếc máy bay này. Nó được trang bị 3 động cơ tua bin trục General Electric T64 GE 416 và 416A, cho ra công suất mỗi động cơ 4.380 mã lực. Phần động cơ máy bay này nhìn hoành tráng ghê luôn á. Các bạn thấy các chi tiết ống xả nè, được làm rất là chăm chút nha. Tính năng thứ ba là các cánh cửa khoang máy bay đóng mở rất là linh hoạt, tạo ra sự liền mạch cho chiếc trực thăng này. Các bạn nhìn này, cửa phía sau có thể hạ xuống và mở rộng ra để có thể sắp xếp hoặc là di chuyển các trang thiết bị lên máy bay dễ dàng. Bên trong khoang hàng trống hoàn toàn, bạn có thể để một tiểu đội mini finger vào luôn. Các bạn thấy mấy cái ghế màu đỏ đỏ không? Đó, mình đã ship lên rồi. Khi nào cần thì chỉ cần bẻ mấy cái ghế xuống và để mini finger vào thôi. Phía dưới cũng có một cửa để lính có thể đu dây đổ bộ trong khi đang bay, và các khoang chứa càng đáp bằng bánh cũng có thể gặp lại và để che đi phần bánh xe của máy bay cho nó liền mạch hơn, nhìn nó gọn gàng và đẹp hơn. Tính năng thứ tư, cái ống dài phía trước mũi máy bay chính là ống tiếp nhiên liệu trên không, giúp máy bay có thể nhận nhiên liệu trong lúc mà đang bay lơ lửng trên bầu trời. Chi tiết này là máy bay trông ngầu và chuyên nghiệp hơn hẳn. Tính năng thứ năm, 2 bình nhiên liệu phụ hai bên giúp máy bay tăng tầm hoạt động lên hơn 1.000 km khi thồ hơn 30 tấn hàng hóa. Máy bay được làm theo tỷ lệ 1/35, cho nên các bạn thấy kích thước của nó khá là đồ sộ. Như vậy trưng bày nó mới đỉnh chứ. Mình sẽ đặt một em mini finger kế bên để các bạn có thể tự đánh giá kích thước của nó nhé. Chiếc máy bay này có một điểm mà mình rất là thích, đó chính là nó được làm rất là nhiều ô cửa kính trong suốt, và nó sẽ giúp chiếc máy bay này trông nó thực tế hơn, trông nó chân thực hơn. Sử dụng rất là nhiều gạch trong suốt nha. Các bạn thấy thông qua các ô cửa trên khoang máy bay nè, các ô cửa trên buồng lái nè, được trang bị tời cứu hộ để có thể kéo người hoặc là kéo hàng hóa lên nữa nè. Tính năng đã rồi, bây giờ đến phần nhược điểm nè.
Do kích thước của nó to nên cần phải đắp gạch gia cố rất là nhiều, cho nên là một số chi tiết lắp cần sử dụng lực rất lớn để có thể ghép mảnh lại liền mạch với nhau, nhất là ở phần nóc trên của máy bay trực thăng. Các bạn thấy nè, nó có độ hở phải không? Mặc dù mình đã dùng rất là nhiều lực, rất là nhiều sức, nhưng mà nó không thể dính liền lại được. Tuy nhiên nếu các bạn để xa thì có thể không thấy rõ, nên có thể bỏ qua. Và một số chi tiết phần đáy máy bay còn hơi lỏng, khi mình dồn lực ở phía trên thì ở dưới có hiện tượng bung gạch ra, hơi khó chịu. Còn lại thì tất cả đều ok, lắp dễ dàng và cứng cáp. Đây là nguyên nhân khiến mình ghét sticker đây. Dán lệch, thấy không? Dán đâu có khi nào mà chuẩn 100% đâu, cho nên là in lên gạch thì quá khỏe rồi. Phần phía sau máy bay các bạn thấy tác giả đã thiết kế một cái đường cong vuốt ôm gọn về phía sau, rất là tinh tế. Còn có trang bị cả mồi bãi nhiệt ở đây luôn, mà không hiểu tại sao tác giả lại chọn cái màu xanh nó nổi thật sự. Phía trước cabin máy bay được làm bầu bĩnh, khá giống so với thực tế, được trang bị các hệ thống hiện đại như là thiết bị nhìn đêm và thiết bị nhìn phía trước bằng hồng ngoại FLIR. Tổng kết lại thì mình đánh giá bộ này lắp không quá khó, chỉ có điều là dùng sức hơi nhiều. Mình đánh giá độ khó bộ này là 7/10 và thời gian lắp liên tục là 14 đến 15 tiếng. Với số lượng mảnh ghép này cùng với kích thước đồ sộ, đây thật sự là một điểm nhấn trong bộ sưu tập khí tài quân sự của các bạn, rất đáng để sở hữu. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Nếu thấy hay hãy nhớ nhấn like, share và subscribe kênh của Khang Rick để không bỏ lỡ bất kỳ video nào về những bộ mô hình cực khủng nữa nhé. Peace love.